Nam Mô A Di Đà Phật. Kính thưa quý Phật tử và các bạn hữu duyên. Giữa dòng đời tất bật, có lẽ ai trong chúng ta cũng đã từng ít nhất một lần tự hỏi rằng: ta sống để làm gì? Cuộc đời này có ý nghĩa gì? Đã có những lúc ta hoang mang tột cùng, lạc lõng giữa biển khổ trầm luân, nhưng rồi có một câu nói thiêng liêng đã nhẹ nhàng như cơn gió thoảng chạm vào tâm hồn tôi, mở ra một cánh cửa nhiệm màu. Đó là câu Nam Mô A Di Đà Phật. Trong bài chia sẻ hôm nay, tôi xin được chia sẻ với quý vị một câu chuyện về cuộc đời của chính mình, một người từng sống trong khổ đau, hoang mang và tuyệt vọng. Nhưng nhờ câu hồng danh ấy mà cuộc đời tôi đã hoàn toàn đổi thay. Ngày xưa, tôi từng là một người đầy tham vọng, chạy theo danh vọng, tiền tài, địa vị, tưởng rằng những thứ đó sẽ mang lại hạnh phúc. Nhưng càng ngày chạy theo, tôi càng cảm thấy trống rỗng. Trong lòng lúc nào cũng đầy lo âu, phiền não và bất an. Tôi thường xuyên mất ngủ, lo nghĩ, ghen ghét, trách móc và thậm chí nhiều lần muốn buông xuôi tất cả. Cho đến một ngày, trong một buổi chiều mưa rả rích, tôi tình cờ ghé vào một ngôi chùa nhỏ ven đường để trú mưa. Ở đó, tôi gặp một vị thiền sư già, nụ cười hiền lành với ánh mắt từ bi. Thầy chỉ nói với tôi một câu: con hãy thử niệm A Di Đà Phật đi, rồi con sẽ hiểu. Lúc đó tôi không tin, nhưng không hiểu sao lòng tôi lại thấy nhẹ đi một chút. Tôi mang theo câu ấy về nhà và bắt đầu thử niệm. Ban đầu chỉ là vài câu mỗi tối, nhưng rồi mỗi khi niệm danh hiệu ấy, lòng tôi lại dường như dịu lại. Nước mắt tự nhiên rơi ra, nhẹ nhõm không hiểu vì sao. Từng câu, từng chữ Nam Mô A Di Đà Phật như những giọt nước cam lồ tưới mát tâm hồn khô cằn và mỏi mệt. Tôi bắt đầu niệm nhiều hơn mỗi ngày, không cần cầu kỳ lễ nghi, chỉ cần ngồi yên, hít thở một hơi thật sâu, rồi thành tâm niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Thế giới trong tôi dần thay đổi. Những cơn giận dữ trước kia nay nhường chỗ cho sự bao dung. Những nỗi lo âu tan đi, nhường chỗ cho sự bình an lạ kỳ. Tôi cảm nhận được một luồng sáng nhỏ nhoi, dịu dàng nhưng bền bỉ chiếu rọi từ trong chính trái tim mình. Tôi bỗng hiểu rằng hạnh phúc không ở đâu xa, không cần tìm kiếm bên ngoài, mà chỉ cần quay về nội tâm, quay về với câu Phật hiệu ấy là đủ. Giữa dòng sinh tử luân hồi, một câu niệm Phật sáng ngời tâm linh: ai ơi chớ ngại hành trình, A Di Đà Phật quang minh vạn đời. Dần dần tôi bỏ bớt những sân si, không còn tranh giành hơn thua trong cuộc sống. Những mối quan hệ gia đình, công việc cũng được hóa giải. Tôi biết lắng nghe nhiều hơn, biết nói lời ái ngữ, biết nhận lỗi và biết tha thứ. Tôi tập sống đơn giản, thanh tịnh và biết ơn từng điều nhỏ nhặt nhất trong đời. Một lần mẹ tôi lâm bệnh nặng, tôi lo lắng vô cùng. Nhưng lần này tôi không hoảng loạn như xưa. Tôi ngồi bên cạnh mẹ, nắm tay bà và cùng bà niệm Phật Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. Những giọt nước mắt lại rơi, nhưng không còn là sự tuyệt vọng, mà là nước mắt của sự chấp nhận, bình an và yêu thương trọn vẹn. Sinh lão bệnh tử là thường, niệm Phật vượt khỏi vô thường nhân gian. Một câu danh hiệu huy hoàng dẫn ta vượt thoát bể trần khổ đau. Thời gian trôi qua, mẹ tôi ra đi thanh thản, nhẹ nhàng như một đóa hoa rụng giữa trời thu. Bà mỉm cười trong giấc ngủ vĩnh hằng. Tôi tin rằng nhờ câu Phật hiệu ấy, bà đã được tiếp dẫn về cõi Tây Phương Cực Lạc. Còn tôi, từ đó đến nay chưa bao giờ một ngày quên niệm Phật. Có những lúc giữa đêm tỉnh dậy, tôi chỉ cần nhẩm vài câu A Di Đà Phật là lòng lại trở nên nhẹ nhõm. Có những khi áp lực công việc đè nặng, chỉ cần vài phút buông xuống, nhắm mắt lại và niệm Phật là tôi có thể bình tâm trở lại. Tôi đã gặp những người bạn, những Phật tử cùng chí hướng. Chúng tôi cùng nhau hành trì,
cùng nhau tụng kinh, niệm Phật. Tôi nhận ra rằng khi tâm hướng về Phật thì dù cuộc sống còn nhiều khổ đau, lòng ta vẫn có một nơi để nương tựa, không cô đơn, không lạc lõng gì. Bạn ơi, hãy nhớ niệm hoài câu danh hiệu ấy chẳng hai trên đời. Tây phương dù cách xa đời, một câu chân thật đến nơi chẳng ngờ. Nếu có ai hỏi tôi rằng bạn đã thay đổi như thế nào từ khi niệm Phật, tôi sẽ mỉm cười và trả lời rằng tôi đã sống lại, sống một cách đúng nghĩa hơn. Trước kia tôi chỉ tồn tại, còn nay tôi thật sự sống, bằng một trái tim thanh thản, bằng một tâm hồn yêu thương, bằng một niềm tin mãnh liệt vào cõi an lạc và lời nguyện vĩ đại của Đức Phật A Di Đà. Không còn là sự tồn tại vật lý đơn thuần, mà là một sự sống tỉnh thức. Trước kia tôi vẫn mở mắt mỗi sáng, nhưng là đôi mắt mù lòa bởi vô minh. Tôi vẫn bước đi giữa đời, nhưng đôi chân đã mỏi mòn vì hướng đi sai đường. Tôi vẫn mỉm cười, nhưng nụ cười ấy chỉ là chiếc mặt nạ che giấu nỗi cô đơn ngút ngàn. Nhờ câu Nam Mô A Di Đà Phật, tôi đã được đánh thức khỏi cơn mê dài. Tôi sống không phải để chạy theo danh lợi phù hoa, mà để quay về với chính mình, nơi tâm được lặng, trời được sáng. Tôi sống đúng nghĩa khi biết buông bỏ những điều không thật, biết trân quý từng hơi thở, từng phút giây hiện tại. Tôi không còn đi tìm bình yên ở những nơi xa xôi, mà tìm thấy nó ngay trong từng câu niệm Phật thanh tịnh. Tôi đã sống lại, sống một cuộc đời có Phật trong tâm, có tịnh độ trong từng hơi thở. Con từng là kẻ lạc loài, giữa đời bụi bặm u hoài niềm đau. Nhờ câu Phật hiệu nhiệm màu, con nay tỉnh thức nhẹ hầu kiếp sau. Tôi từng là người khổ, nhưng nay tôi biết khổ chỉ là vô minh, chưa được soi sáng. Tôi từng là người cô đơn, nhưng nay tôi biết Phật luôn ở bên mình, chỉ cần tôi quay về. Tôi từng là người không có lối ra, nhưng nay tôi biết cánh cửa tịnh độ chưa bao giờ đóng lại với ai chân thành niệm Phật. A Di Đà Phật ánh dương, xua tan tăm tối con đường trầm luân. Một câu niệm nhẹ muôn phần mà soi rọi cả cõi trần khổ đau. Con không còn phải tìm đâu, Phật ngay trong tiếng nhiệm màu hàng sâu. Con không còn thấy khổ đau khi trong tâm khởi Nam Mô A Di Đà. Có một câu chuyện kể rằng, cách đây vài năm, tôi có một người bạn thân tên là Minh, một người sống rất lý trí và không tin vào bất kỳ điều gì gọi là tâm linh. Minh có tất cả: công việc tốt đẹp, vợ đẹp, con ngoan. Nhưng rồi một tai nạn bất ngờ cướp đi người vợ trẻ trong một đêm mưa. Minh sụp đổ, không còn tiếc sống. Anh bỏ ăn, bỏ làm, bỏ cả đứa con nhỏ cho mẹ già chăm. Anh sống như một cái xác biết đi, lòng lúc nào cũng chất chứa câu hỏi: tại sao lại là tôi? Một lần tôi ghé thăm anh. Căn phòng của Minh lúc đó lạnh tanh, tối ôm và phủ đầy mùi thuốc lá, mùi u uất. Tôi không nói gì thêm, chỉ lặng lẽ ngồi bên cạnh và chậm rãi niệm Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô A Di Đà Phật. Anh ban đầu nhìn tôi như một kẻ điên, nhưng rồi không hiểu sao anh bảo tôi đọc thêm đi. Tiếng đó làm tôi dễ thở hơn một chút. Từ hôm ấy, ngày nào tôi cũng đến, chỉ để ngồi và niệm Phật cùng anh. Dần dần Minh bắt đầu niệm theo, không to, không rõ, chỉ thì thầm như gió thoảng. Một tháng sau anh nói: tôi không còn muốn chết nữa, tôi chỉ muốn yên. Rồi anh bật khóc, một trận khóc đầu tiên sau mấy tháng u mê. Anh ôm lấy tôi và nói rằng: tôi hiểu rồi, không phải Phật làm tôi hết đau, mà tiếng niệm ấy dẫn tôi về lại với chính mình. Trong căn phòng lạnh u mê, một câu niệm nhẹ trở về yêu thương. Không cần lý lẽ trăm đường, chỉ cần trở lại tâm hương vẹn toàn. A Di Đà Phật dịu dàng mà làm lặng sóng bão ngàn trong tim. Một người đau đã đứng lên nhờ câu niệm Phật dịu êm vô cùng. Kính thưa quý Phật tử và các bạn hữu duyên, tôi không phải là người tu hành xuất gia, cũng chẳng phải một bậc thiện tri thức gì.
tôi chỉ là một người rất đổi bình thường giữa cuộc đời nhiều khổ lụy. Nhưng nhờ câu Nam Mô A Di Đà Phật, tôi đã tìm được con đường sáng, tìm lại được với chính mình. Nếu hôm nay quý vị đang buồn bã, đang đau khổ, đang lạc lối giữa dòng đời, xin hãy thử dừng lại một chút, hít thở nhẹ nhàng và âm thầm niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Bạn không cần phải tin ngay, nhưng nếu bạn kiên trì niệm, bạn sẽ cảm nhận được sự mầu nhiệm như tôi đã từng. Một câu Phật hiệu diệu huyền, hóa tan phiền não nối liền từ bi. Ngày mai dù có chuyện gì, chỉ cần niệm Phật lòng thì bình yên. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã lắng nghe bài viết hôm nay. Cầu chúc cho quý vị và gia đình luôn có thân tâm an lạc, phước huệ tăng trưởng và sớm được vãng sanh về thế giới cực lạc của Đức Phật A Di Đà. Nam Mô A Di Đà Phật.